mình sẽ dẫn các bạn đi thăm một khu vực căng tin của trường học Harvard. Đây là một khu vực căng tin nhỏ của một cái gọi là đây là cái sinh viên. Đó. Và mình giúp mình các bạn giúp mình thì quan thử. Đây là cái gì ạ? Đây ra ngoài kia mình tính tiền, mình bỏ đi bằng cân để mình cân cân nặng thì tiền càng nhiều.